Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau làm em bé thỏ đáng yêu này nhé. Đây là toàn bộ các mũi móc chúng ta sẽ sử dụng trong quá trình làm bé. Đầu tiên là phần tay. Chúng ta sẽ thực hiện cho mình một vòng tròn ma thuật. Sau đó sẽ móc 9 mũi móc đơn vào vòng tròn ma thuật. Đầu tiên các bạn sẽ tạo một vòng tròn trên tay giống như mình đang hướng dẫn. Sau đó chúng ta sẽ luồn kim qua vòng tròn và móc một mũi móc qua vòng tròn ma thuật. Chúng ta sẽ thực hiện một mũi bính vào đó để chúng ta cố định cái vòng tròn ma thuật này. Đó, sau đó chúng ta sẽ tiến hành móc 9 mũi móc đơn vào vòng tròn ma thuật này. Một mũi đầu tiên. Sau khi chúng ta móc được mũi đầu tiên, chúng ta sẽ lấy cái dụng cụ nhớ dòng và chúng ta sẽ nhớ vào cái mũi đầu tiên này. Và đây sẽ là mũi đầu tiên của dòng thứ hai, bởi vì chúng ta sẽ thực hiện toàn bộ các mũi móc của những em thú này. Chúng ta sẽ thực hiện mũi móc vòng tròn xoắn ốc, cho nên chúng ta sẽ phải cố định lại cái mũi đầu tiên để chúng ta nhớ dòng, nếu không là chúng ta sẽ bị lẫn giữa các dòng và thiếu mũi. Đó, sau khi chúng ta móc được 9 mũi móc đơn thì chúng ta sẽ tiến hành rút cái phần chỉ thừa. Như vậy chúng ta đã được dòng đầu tiên với 9 mũi đơn vào vòng tròn ma thuật. Các bạn cố gắng móc chặt tay và kéo chặt phần dây thừa để không bị lỗ quá to. Vòng thứ hai chúng ta sẽ thực hiện một mũi móc tăng, sau đó một mũi móc đơn 4 lần liên tiếp và cuối cùng sẽ là một mũi móc đơn. Như vậy trên vòng thứ hai chúng ta sẽ có tổng cộng là 13 mũi. Chúng ta sẽ thực hiện vào cái mũi mà chúng ta đã nhớ khi nãy. Đó, cứ bắt đầu một mũi đầu tiên chúng ta lại nhớ lại giúp mình. Đó, mũi đầu tiên sẽ là mũi tăng, vì vậy chúng ta sẽ thực hiện 2 mũi móc đơn vào chung một chân. Như vậy chúng ta sẽ được một mũi tăng. Đó, 2 mũi đơn vào một chân. Sau khi được thực hiện mũi tăng, chúng ta sẽ thực hiện một mũi móc đơn vào chân mũi bên cạnh. Làm như vậy liên tiếp 4 lần và cuối cùng sẽ là một mũi móc đơn. Là chúng ta sẽ xong dòng thứ hai với 13 mũi móc trên dòng. Dòng thứ ba đây là mũi cuối cùng của dòng thứ hai. Dòng thứ 3 đến dòng thứ 6, 4 dòng liên tiếp chúng ta sẽ móc 13 mũi móc đơn, không tăng không giảm. Dòng thứ 7 chúng ta sẽ bắt đầu thực hiện mũi giảm. Đầu tiên chúng ta thực hiện một mũi móc đơn giúp mình. Sau đó chúng ta lại nhớ lại. Và mũi giảm ở đây thì mình sẽ thực hiện mũi giảm tàn hình, tức là chúng ta sẽ không móc qua cả hai chân móc của một mũi, mà chúng ta sẽ chỉ móc qua chân móc bên ngoài thôi. Các bạn thực hiện như mình hướng dẫn. Đó, chúng ta sẽ không móc qua hai chân mà chúng ta sẽ chỉ móc một chân bên ngoài. Một chân bên ngoài của mũi thứ nhất. Chúng ta sẽ tiếp tục lấy một chân bên ngoài của mũi thứ hai. Chúng ta thực hiện mũi giảm tàn hình như vậy thì chúng ta sau khi giảm thì cái phần sản phẩm nó sẽ không bị để lại phần lỗ thừa, và như vậy sản phẩm sẽ khít và đẹp hơn. Đó, như vậy chúng ta đã được một mũi giảm. Các bạn thực hiện liên tiếp 4 lần rồi lại một mũi đơn là chúng ta xong dòng 7. Đó, dòng thứ 7 chúng ta cứ một mũi đơn, một mũi giảm, một mũi đơn, một mũi giảm và cuối cùng là một mũi đơn. Như vậy là chúng ta sẽ có 9 mũi. Dòng thứ 8 sẽ là 9 mũi đơn không tăng không giảm. Sau đó các bạn chập lại và chúng ta sẽ móc xuyên qua cả hai hàng để chúng ta rút chỉ và hoàn thiện phần tay. Trước khi chập thì chúng ta có thể lên một mũi bính đó để chúng ta dễ dàng chập hai mép của cái phần tay lại hơn. Đó, các bạn xuyên qua cả hai mũi. Rồi các bạn móc một mũi móc đơn giúp mình. Như vậy là chúng ta sẽ hoàn thiện một cái cánh tay của bé thỏ. Đó, các bạn sẽ móc xuyên qua cả hai mũi và các bạn thực hiện một mũi đơn. Chúng ta sẽ chập hai mé của cái cánh tay này lại. Sau đó các bạn rút chỉ thì chúng ta lưu ý là chúng ta rút chỉ dài ra một chút, để tí nữa cái phần chỉ này chúng ta sẽ tiến hành là khâu giáp vào thân của bé. Các bạn móc cho mình 2 chiếc làm tay nhé. Tiếp theo là chúng ta sẽ làm đến phần chân.
Tương tự như phần tay, dòng 1 cũng là 9 mũi đơn vào vòng tròn ma thuật. Dòng thứ hai sẽ là 9 mũi tăng, tức là mỗi chân mũi chúng ta sẽ móc 2 mũi và tổng cộng trên dòng thứ hai sẽ là 18 mũi đơn. Tức là tổng số là 18 mũi, là 9 mũi tăng. Đó, cứ sau khi chúng ta làm móc được mũi đầu tiên của dòng tiếp theo thì chúng ta sẽ dùng dụng cụ nhớ dòng, chúng ta sẽ lưu lại để không nhầm lẫn giữa các dòng, giữa các mũi. Đó, chúng ta thực hiện liên tiếp 9 mũi tăng. Đây ạ, đây là 9 mũi tăng của dòng thứ hai ạ. Dòng thứ ba chúng ta sẽ tiếp tục tăng. Đầu tiên là một mũi đơn, sau đó một mũi tăng. Liên tục tiếp theo là 6 mũi đơn, 2 mũi tăng, 6 mũi đơn, một mũi tăng rồi một mũi đơn. Như vậy tổng số mũi trên dòng thứ ba sẽ là 22 mũi. Dòng thứ tư chúng ta sẽ móc liên tiếp 22 mũi đơn, không tăng không giảm. Dòng thứ 5 chúng ta sẽ thực hiện giảm. Đầu tiên là chúng ta sẽ móc 7 mũi đơn, sau đó là 2 mũi giảm tàn hình, rồi tiếp theo là 7 mũi đơn và 2 mũi giảm tàn hình. Ở trên sản phẩm của mình thì là mình đang móc là 7 mũi đơn rồi 4 mũi giảm. Nhưng bởi vì là móc như vậy thì sản phẩm nó hơi mất cân, nó không được cân, cho nên mình có viết lại chạc là 7 mũi đơn rồi 2 mũi giảm. Các bạn làm theo 7 mũi đơn rồi 2 mũi giảm 2 lần liên tiếp thì sản phẩm nó sẽ đẹp hơn. Dòng thứ 6 tiếp tục giảm, chúng ta lại thực hiện 7 mũi đơn rồi 1 mũi giảm 2 lần liên tiếp. Như vậy là dòng thứ 6 chúng ta sẽ có tổng cộng là 16 mũi móc. Đó. Dòng thứ 7 chúng ta lại tiếp tục giảm, chúng ta sẽ móc 3 mũi đơn rồi 1 mũi giảm, sau đó lại 3 mũi đơn 2 lần liên tiếp. Chúng ta sẽ còn 14 mũi trên dòng thứ 7. Dòng thứ 8 chúng ta sẽ không tăng không giảm, tức là các bạn sẽ móc cho mình 14 mũi móc đơn. Và cuối cùng là nhồi bông và cắt chỉ. Tiếp theo chúng ta dòng 1 và 2 chúng ta sẽ làm tương tự như phần chân, tức là 9 mũi đơn vào vòng tròn ma thuật, rồi dòng 2 sẽ là 9 mũi tăng. Dòng thứ 3 đến dòng thứ 4 chúng ta sẽ không tăng không giảm, tức là 18 mũi đơn trên mỗi dòng. Dòng thứ 5 chúng ta sẽ thực hiện là đổi màu len. Đầu tiên là chúng ta sẽ thực hiện cho mình 8 mũi đơn màu trắng, sau đó chúng ta sẽ ghép 2 mũi đơn màu hồng. Cách ghép các bạn nhìn mình thực hiện. Đầu tiên là trước khi vào mũi ghép đầu tiên của màu hồng là chúng ta sẽ kết thúc mũi ghép cuối cùng của màu trắng, nhưng dùng sợi len hồng để kết thúc mũi. Đó, như mình vừa mới kết thúc mũi của cái sợi len màu trắng. Tức là mũi là vẫn là mũi trắng, nhưng kết thúc mũi thì chúng ta sẽ sử dụng len hồng. Sau đó chúng ta mới móc 2 mũi móc hồng. Đó, đến mũi cuối cùng của mũi móc thứ hai, đúng ra là chúng ta sẽ kết thúc bằng mũi hồng đúng không ạ? Nhưng không ạ, chúng ta sẽ lại kéo len trắng lên và chúng ta sẽ kết thúc mũi hồng bằng sợi trắng. Sau đó chúng ta tiếp tục móc 8 mũi trắng để kết thúc dòng thứ 5. Tương tự như vậy, vào dòng 6 chúng ta sẽ móc 7 mũi trắng, 4 mũi hồng và 7 mũi trắng. Chúng ta cứ lưu ý là khi chúng ta chuẩn bị đổi màu len thì cái sợi kết thúc nó sẽ phải là màu chuẩn bị đổi. Dòng thứ 7 sẽ là 7 trắng, 5 hồng rồi 6 trắng. Dòng thứ 8 chúng ta sẽ thực hiện mũi giảm. Đầu tiên sẽ là 5 mũi đơn, sau đó là 1 mũi giảm màu trắng. Chúng ta vẫn tiếp tục thực hiện mũi giảm tàn hình. Và khi chúng ta kết thúc mũi giảm, chúng ta cũng lại kéo lên hồng sang để chúng ta kết thúc mũi. Tương tự như vậy, sau đó chúng ta sẽ móc 5 mũi hồng, rồi 4 mũi trắng và 1 mũi giảm trắng.
Dòng 9 đến dòng 10 sẽ như nhau, đó là 6 trắng, 6 hồng rồi 4 trắng. Dòng thứ 11 chúng ta sẽ thay đổi một chút, tức là 7 trắng, 5 hồng rồi 4 trắng. Và cuối cùng là 14 mũi trắng. Sau đó chúng ta sẽ kéo sợi và kết thúc phần tai. Các bạn móc cho mình 2 phần tai, tay, chân, tai, tất cả các bộ phận đều móc cho mình 2 chiếc nhé.